Kishi ơi, Kishi ơi. Sợ quá, đây là đâu đây? Ôi không. Ai cứu tôi với? À, tiêu rồi. Trời đất ơi, có ai dưới nước kia? Vô ta, kéo lên bờ nào. Kishi ơi, cậu đâu rồi? Ồ, tìm thấy Kishi ư? Hô hô, Kishi ơi, cậu rơi xuống vực rồi à? Cậu tỉnh rồi. Sao rung chuyển thế này? Oh my god. Trời ơi, sấm chớp to quá. Oh no. Mái nhà thủng một lỗ rồi. Ôi không, lốc xoáy làm sập nhà luôn rồi. Chúng ta đi đâu về đâu đây? Kishi. Kishi, tìm thấy cậu rồi. Hakiwaki. Gặp lại cậu vui quá. Squid đã cứu tớ đấy. We'll make a new house for bọn tớ you. Sẽ làm nhà mới cho cậu. Yes. Biến thành nhà hết kia Kishi nè. Chậu hoa tô điểm cho ngôi nhà xinh xắn hơn. Cốc cốc, mở cửa ra nào. Ghế sofa và bàn phòng khách nè. Ghế hình hất kia gút kia đáng yêu quá đi thôi. Bồn tắm cũng hình hất kia gút kia luôn nhé. Gương hồng giống Kishi Mishi ghê. Vậy là xong phòng tắm rồi nha. Một chiếc giường hất ghi gút ghi cỡ bự luôn. Tủ quần áo Kishi Mishi xinh quá. Squid ơi, lại mà xem này. Chậu hoa thơm quá. Bật TV xem chút nào. Nice. TV xem đẹp quá. Màu hồng đáng yêu thế. Người bẩn rồi, tắm táp chút thôi. Lau khô người sạch sẽ. Tiếp theo là phòng ngủ. Oh yes. No. Thay quần áo mới thôi. Chẳng có bộ nào thế này. Okay, let's go. Cùng làm váy cho Squid nhé. Tô màu xanh biển cho giống Husky Wookie nè. Điểm thêm màu xanh ngọc. Nâng hồng cho nổi nhất váy nhé. Yeah.
thêm chút lấp lánh nào. Tên tên. Great. Xinh lắm Squid ơi. Thank you. Cảm ơn hai bạn lắm. Bye bye. Tạm biệt nhé. Chào các bạn. Chào Ariel. Ôi, Max ốm rồi. Đừng lo, Ariel sẽ băng bó cho Max. Bé yêu nằm đây để chị khám cho nào. Em đã khỏe rồi đấy. Thanks. Cảm ơn Ariel. Thân mời Ariel tới vũ hội nhé. Hẹn gặp lại tối nay. Ôi, Ariel vui quá. Nhưng cô gái đâu có váy dạ hội. No. Tóc tai lại còn bù xù nữa chứ. Mon ơi, Rapunzel ơi, hãy giúp Ariel có một vẻ ngoài hoàn hảo nhất cho vũ hội tối nay nhé. Chào Ariel. Làm đẹp thôi. Đồ trang điểm đã sẵn sàng. Tẩy trang thôi. Kẻ mắt đen nữa nhé. Giờ thì tô son nào. Tiếp đến là phấn má hồng. Cả phấn mắt nữa chứ. Điểm thêm nhũ nào. Xong rồi. Còn váy ư, hãy cứ để Mon lo. Bộ thiết kế đuôi cá đơn giản và cũng rất lộng lẫy nhé. Điểm sắc cầu vồng được rỡ nào. Hoàn thành. Ôi, ai mà xinh đẹp thế này. Đây mới đúng là Ariel chứ. Cảm ơn các cô gái. Các bạn ơi, mau tới vũ hội nào. Chào Ken. Ôi, Ken đẹp trai quá. Ariel cũng vừa tới. Hãy khiêu vũ cùng Ken nhé. Họ thật đẹp đôi phải không? Hạnh phúc nhé.